giả Chen Shoumen ẩn ý trong chapter 178. Trong chapter mới nhất, quỷ chiến tranh, một trong tứ kỵ sĩ Khải Huyền có trong kinh thánh, ám chỉ nỗi sợ chiến tranh của con người khiến con quỷ này gần như mạnh nhất bộ truyện. Quỷ chiến tranh đã triệu hồi thằng đệ của mình là quỷ súng bên trong tượng nữ thần tự do và đội vương miện nhìn giống hình chúa. Chỉ với một bắn, dân chủ tự do, thiên hạ thái bình, nguyên cả một thành phố gần như bị hủy diệt. Liệu rằng tác giả đang ẩn ý kiện một quốc gia nào đó bên ngoài miệng nó là bảo vệ tự do dân quyền và nhân quyền mà bên trong lại là sự tàn bạo áp bức dân tộc khác? Theo các bạn, đó là quốc gia nào?